Chào mừng các bạn đã đến với kênh Tôi là người Củ Chi. Hôm nay mình xin được giới thiệu với các bạn là ba con bò đực con các bạn. Hai đực xin. Hai đực xin này thì chủ báo giá là 35 triệu nha các bạn. Và một con đực 3B. Đực 3B nè các bạn, đực trắng này 3B nè. Chủ báo giá là 26 triệu nha các bạn. Đực xin này, hai đực xin này cao tầm 1m1 bò hơn nha các bạn. Đầu trụi hết nha các bạn, đầu trụi. Dậu nè, giò cẳng xương sóc đồ lớn. Bốn móng, bốn chân hoàn thiện nha các bạn. Có yếm, đùi. Nói chung là bò này là cũng mầm bò nha các bạn. Các bạn nào mà có nhu cầu mà mua bò đực xin này cứ liên hệ trực tiếp với mình nha các bạn. Bộ này thì chủ báo giá là 35 triệu nha các bạn. Này các bạn thấy dàn chân không? Dàn chân cũng lớn nha các bạn. Yếm, cái bạn thấy yếm của con bò này dày không? Đầu trọc nha các bạn. Đây đực 3B này các bạn. Đực 3B này thì giò cẳng xương sóc thì đừng khỏi phải nói nha các bạn, rất là lớn nha. Con này thì chủ báo giá là 26 triệu nha các bạn. Thấy không? Giò rất là lớn giờ nha các bạn. Bò rất mầm bò nha. Có cơ nè các bạn, hay có cơ nè. Được 3B vậy mới hay như bò nha các bạn. Và hay chạy đuôi lớn các bạn. Còn bò xin này thì đầu trọc, giò cẳng xương sóc lớn, dậu hồng này các bạn, dậu hồng màu đỏ nha, màu đỏ mặt nha các bạn. Con bên kia cũng vậy nha các bạn, con được xin bên kia cũng vậy, cũng màu đỏ mặt luôn, giò cẳng cũng lớn. Bộ này thì 35 triệu nha các bạn. Các bạn thấy không? Bò rất là phàm ăn các bạn. Bò ăn rơm đồ rất phàm ăn. Quan trọng là bò này thì không có sừng nha các bạn, cái đầu thọc nha. Các bạn thấy không? Sừng nhú nhú à. Giò này dàn chân hoàn thiện hết nha các bạn, lớn. Bò này sau này rất là lớn tàn nha các bạn, gu nha. Yếm con nào cũng dày, dậu có, yếm có. Bây giờ mình sẽ đi vào cận cảnh cặp bò này cho các bạn theo dõi cận kẽ hơn nha các bạn. Thank you.
Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Nếu thấy hay, các bạn hãy nhấn like, chia sẻ, đăng ký, nhấn chuông để nhận những thông báo video mới nhất của mình, để mình có thêm động lực làm nhiều video mới tốt hơn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.